Kính chào bà con và quý anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Bước sang phiên giao dịch ngày 28 tháng 3 năm 2026, thị trường cà phê đang ghi nhận những tín hiệu tích cực khi giá trên cả hai sàn quốc tế đồng loạt phục hồi trở lại. Diễn biến này cho thấy tâm lý thị trường đã ổn định hơn sau giai đoạn điều chỉnh ngắn hạn, đồng thời phản ánh lực cầu đang quay trở lại khá rõ rệt. Theo cập nhật mới nhất, giá cà phê Robusta trên sàn London đang dao động quanh mức 3.620 đô la Mỹ trên một tấn, bật tăng trở lại khi chạm vùng hỗ trợ quanh mốc 3.600. Trong khi đó, giá cà phê Arabica trên sàn New York cũng duy trì xu hướng tăng, cho thấy dòng tiền đang quay lại nhóm hàng hóa cà phê sau thời gian thận trọng quan sát. Dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp, việc giá cà phê thế giới giữ được vùng hỗ trợ quan trọng và nhanh chóng phục hồi cho thấy nền giá hiện tại vẫn đang được củng cố khá tốt. Đây là yếu tố quan trọng giúp hạn chế rủi ro giảm sâu, đồng thời tạo tiền đề cho khả năng hình thành nhịp tăng mới nếu lực mua tiếp tục được duy trì trong các phiên tới. Tại thị trường trong nước, giá cà phê nhân xô hiện dao động phổ biến từ 93.000 đến hơn 94.000 đồng trên 1 kg, tùy từng khu vực. Khu vực Lâm Đồng đang ghi nhận mức giá quanh 93.000 đến 93.200 đồng trên 1 kg, trong khi Đắk Lắk và Gia Lai duy trì mức cao hơn, phổ biến từ 93.500 đến 93.600 đồng trên 1 kg. Kon Tum và Đắk Nông hiện giữ mức giá quanh 93.500 đến 93.600 đồng trên 1 kg, cho thấy mặt bằng giá chung giữa các vùng không có sự chênh lệch lớn. Điều này phản ánh nguồn cung trong dân không tăng đột biến, trong khi nhu cầu thu mua của doanh nghiệp vẫn duy trì tương đối ổn định. Đáng chú ý, khu vực Đông Nam Bộ như Đồng Nai, Bình Dương và Bình Phước đang ghi nhận mức giá khoảng 94.000 đồng trên 1 kg, trong khi một số kho tại thành phố Hồ Chí Minh dao động từ 94.000 đến 94.200 đồng trên 1 kg. Đây là mức giá khá tích cực, thể hiện nhu cầu thu mua phục vụ chế biến và xuất khẩu vẫn đang được duy trì. Xét tổng thể, biên độ biến động giá hiện nay không quá lớn, cho thấy thị trường đang trong giai đoạn tích lũy và chờ thêm tín hiệu rõ ràng từ thị trường thế giới. Khi giá quốc tế duy trì xu hướng tăng ổn định, thị trường trong nước thường có độ trễ nhất định nhưng vẫn sẽ được hỗ trợ theo cùng xu hướng. Trong ngắn hạn, nếu lực mua tiếp tục được duy trì và không xuất hiện thông tin bất lợi từ kinh tế vĩ mô hoặc nguồn cung toàn cầu, giá cà phê hoàn toàn có khả năng hình thành nhịp tăng mới. Tuy nhiên, mức tăng có thể diễn ra theo từng bước, mang tính bền vững hơn là tăng nóng trong thời gian ngắn. Với bối cảnh hiện tại, bà con nên tiếp tục theo dõi sát diễn biến thị trường quốc tế, đặc biệt là các phiên giao dịch cuối tuần và đầu tuần tới, để cân nhắc thời điểm bán phù hợp. Việc chủ động phân bổ sản lượng bán ra theo từng giai đoạn sẽ giúp giảm rủi ro biến động giá và tối ưu hiệu quả kinh tế. Nhìn chung, thị trường cà phê ngày 28 tháng 3 năm 2026 đang cho thấy dấu hiệu phục hồi tích cực, nền giá được duy trì ổn định và triển vọng ngắn hạn vẫn nghiêng về xu hướng khả quan. Nếu các yếu tố hỗ trợ tiếp tục được duy trì, khả năng giá cà phê giữ đà phục hồi trong những phiên tới là hoàn toàn có cơ sở. Sau đây em xin cập nhật chi tiết, giá thu mua trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước, tại một số kho của các khu vực trọng điểm, để bà con mình tham khảo, quyết định giá bán cho vườn cà phê của nhà mình nhé. Giá cà phê thế giới. Cà phê Robusta sàn London 3.620 đô la Mỹ trên một tấn, xu hướng tăng trở lại. Cà phê Arabica sàn New York đang phục hồi tích cực. Thị trường quốc tế duy trì tín hiệu hỗ trợ xu hướng tăng ngắn hạn. Giá cà phê xuất khẩu Việt Nam. Giá cà phê nhân xô phục vụ xuất khẩu dao động quanh 93.000 đến 94.200 đồng trên 1 kg tùy khu vực. Mặt bằng giá vẫn giữ ở mức cao so với trung bình nhiều tháng trước. Nhu cầu thu mua tiếp tục ổn định, hỗ trợ giá nội địa. Giá cà phê trong nước, nhân xô. Lâm Đồng. Lâm Hà 93.200 đồng trên 1 kg. Bảo Lộc 93.200 đồng trên 1 kg. Đức Trọng 93.200 đồng trên 1 kg. Di Linh 93.000 đồng trên 1 kg. Đắk Lắk. Cư Mờ Ga 93.600 đồng trên 1 kg. Buôn Hồ 93.500 đồng trên 1 kg. Khe Rong Năng 93.500 đồng trên 1 kg. Ea Leo 93.500 đồng trên 1 kg. Gia Lai. Pleiku 93.600 đồng trên 1 kg. Iegrai 93.500 đồng trên 1 kg. Chư Prong 93.500 đồng trên 1 kg. Chư Sê 93.500 đồng trên 1 kg. Kon Tum. Kon Tum 93.500 đồng trên 1 kg. Đắk Nông. Gia Nghĩa 93.600 đồng trên 1 kg.
Đắk Miêu 93.500 đồng trên 1 kg. Đắk Song 93.500 đồng trên 1 kg. Khu vực Đông Nam Bộ. Đồng Nai 94.000 đồng trên 1 kg. Bình Dương 94.000 đồng trên 1 kg. Bình Phước 94.000 đồng trên 1 kg. Thành phố Hồ Chí Minh một số kho 94.000 đến 94.200 đồng trên 1 kg. Nhận định nhanh, góc nhìn chuyên gia nông nghiệp. Thị trường cà phê thế giới đang ghi nhận tín hiệu phục hồi rõ rệt khi giá đồng loạt tăng trở lại trên cả hai sàn giao dịch chủ chốt. Việc duy trì sắc xanh cho thấy lực mua đang quay lại sau giai đoạn điều chỉnh kỹ thuật, đồng thời phản ánh kỳ vọng tích cực của giới đầu tư đối với triển vọng cung cầu trong thời gian tới. Ở thị trường nội địa, giá cà phê có sự điều chỉnh nhẹ tại một số khu vực, tuy nhiên mặt bằng chung vẫn duy trì ở vùng cao. Điều này cho thấy nguồn cung bán ra chưa có dấu hiệu gia tăng mạnh, trong khi nhu cầu thu mua phục vụ chế biến và xuất khẩu vẫn được duy trì ổn định. Biên độ chênh lệch giá giữa các địa phương hiện không đáng kể, phản ánh trạng thái cân bằng tương đối của thị trường. Đây là tín hiệu cho thấy hoạt động thu mua đang diễn ra đồng đều, không xuất hiện tình trạng thiếu hụt cục bộ hoặc dư cung đột biến. Trong ngắn hạn, nếu xu hướng phục hồi của thị trường thế giới tiếp tục được củng cố, giá cà phê trong nước nhiều khả năng sẽ giữ vững nền giá hiện tại và có thể xuất hiện những nhịp tăng nhẹ. Tuy nhiên, đà tăng được dự báo sẽ diễn ra theo hướng ổn định và bền vững, thay vì biến động mạnh trong thời gian ngắn. Thông tin giá cà phê vừa rồi hy vọng đã giúp bà con có thêm cơ sở tham khảo trước khi quyết định bán hàng. Thị trường đang có tín hiệu tích cực trở lại, bà con nhớ theo dõi kênh Miệt Vườn Tây Nam mỗi ngày để cập nhật nhanh nhất diễn biến giá nông sản. Chúc bà con một ngày nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi, bán được giá tốt. Đừng quên đăng ký kênh, bấm like và chia sẻ để ủng hộ kênh tiếp tục cập nhật thông tin mới nhất mỗi ngày. Xin chào và hẹn gặp lại bà con trong bản tin tiếp theo.